Xin chào các bạn. Trong thế giới của đầu video thì có một dòng cũng khá là hiếm gặp, đó chính là dòng half size. Thì đúng như tên gọi của nó, dòng half size này có kích thước chỉ bằng 1/2 kích thước của những đầu video thông thường mà thôi. Nó rất nhỏ gọn và thích hợp cho những kệ audio dạng nhỏ. Có tính trang trí cũng rất đẹp. Ở đây tôi có sưu tầm được 3 model. Thứ nhất đó chính là một bộ của Hitachi, bao gồm là VT-BS58, VT-F55. Ngoài ra bên đây còn có model là Panasonic là NV-CX1. Đây là 3 model khá hiếm mà tôi vừa sưu tầm được. Dòng half size này nhỏ gọn, tiện lợi và dễ sử dụng, tuy nhiên thì nó có một vài nhược điểm. Bởi vì cùng một số tính năng nhất định giống như những đầu video thông thường, tuy nhiên kích thước nhỏ cho nên là mạch bên trong sẽ tích hợp nhiều, dẫn đến là sử dụng linh kiện dán, những chip phần mềm hư hỏng rất khó sửa. Đầu tiên tôi sẽ giới thiệu về bộ Hitachi. Bộ Hitachi này có hai model, đó chính là VT-F55 và VT-BS58. Hai đầu này có thể đặt chồng lên với nhau cũng khá đẹp, hoặc là chúng ta có thể đặt ngang cạnh nhau để phù hợp với những dòng máy có size 43. Đầu tiên tôi sẽ giới thiệu về model VT-F55. Thì đây chính là đầu VHS. Máy được thiết kế dạng cửa ben. Mặt ngoài cửa ben sẽ có 9 hình vuông, bao gồm 4 đèn dùng để chỉ thị trạng thái hoạt động của máy, đó chính là đèn power, đèn tap in, đèn timer và đèn red. Khi mở cửa ben ra chúng ta sẽ thấy là cửa nắp băng. Máy này có thiết kế rất nhỏ chiều ngang của nó chỉ là vừa bằng cuốn băng mà thôi. Đây chính là mặt đồng hồ timer counter và đèn VU, và đây chính là các nút vận hành băng cơ bản. Ở những dòng hấp xa này các tính năng được đơn giản hóa. Chúng ta thấy là bên trong đây chỉ có một vài nút vận hành mà thôi. Ở đây chính là nút nguồn, nút power. Đây chính là nút reset để lấy băng ra. Đây chính là 5 nút dùng để vận hành băng. Ở đây có nút ghi băng, 2 nút chọn kênh, nút chọn ngõ vào, và đây chính là một vài nút dùng để thực hiện chức năng edit. Còn đầu ở trên này đó chính là đầu VT-BS58. Đây chính là đầu HI8 chạy băng 8 ly. Đây chính là các băng HI8. Băng HI8 này chuyên dùng cho những máy quay phim. Băng này có kích thước nhỏ gọn. Nếu mà nói về phong cách thiết kế thì là băng HI8 này có những thiết kế rất là đẹp, rất đa dạng và phong phú, rất nhiều mẫu mã. Tuy nhiên thì những băng HI8 mà đa phần là chỉ dành để quay phim gia đình mà thôi. Chúng ta hiếm gặp những băng HI8 nào có chương trình ca nhạc hoặc là chương trình phim. Ngoài 4 đèn giống đầu F55 ra, ở đây còn có thêm 4 đèn, đó chính là đèn BS, đèn A, đèn B và đèn Extra. Máy này có tính năng là nhận tín hiệu BS. Về cơ bản thì bảng điều khiển của máy BS58 này giống với lại đầu F55. Tuy nhiên chỉ khác ở về cái hộp băng này mà thôi. Ở đây sử dụng hộp băng 8 ly. Ngoài ra phía trước này còn có ngõ AV in. Nhìn chung thì hai model này được thiết kế khá đẹp. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu với các bạn về đầu VT-BS58. Đây chính là đầu HI8 chạy băng 8 ly. Khác với những máy portable chạy điện DC 12V thì đầu BS58 này chạy điện AC 100V. Đây chính là đầu hi-fi cho nên là phần âm thanh chúng ta thấy là sẽ có stereo. Ngoài ra máy này có chức năng BS cho nên là phía sau máy sẽ có jack anten BS. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem bên trong của đầu BS58. Đây chính là phần dàn cơ và đây chính là phần mạch xử lý. Đây chính là mạch BS. Mạch này sẽ xử lý tín hiệu BS từ anten. Đây chính là bộ nguồn. Máy này sử dụng nguồn xung. Thì nguồn xung này cũng khá kém cho nên khi mua về tôi đã làm lại nguồn xung này rồi. Ở đây chúng ta thấy rằng có quạt tản nhiệt. Nếu mà nói về chức năng thì những đầu HAPSA này có tính năng hoàn toàn giống với là những đầu video thông thường. Tuy nhiên thì là do kích thước nhỏ cho nên những tấm mạch này phải được chia nhỏ ra và được xếp cạnh nhau. Mật độ linh kiện dày đặc, tích hợp nhiều cho nên là sẽ gây ra tình trạng là tích nhiệt khi hoạt động. Để giảm tình trạng tích nhiệt cũng như là muốn nâng cao tuổi thọ của máy thì là họ sẽ trang bị thêm quạt tản nhiệt để đối lưu không khí.
Ở đây chính là phần dàn cơ HI8. Chúng ta có thể thấy rằng máy này sử dụng dàn cơ HI8 của Sony. Do Hitachi này không chuyên về sản xuất HI8 cho nên là đối với dàn cơ thì họ đã mua loại dàn cơ của Sony. Một loại dàn cơ cũng khá là thông dụng ha. Máy này tuy là sản xuất vào thập niên 80, tuy nhiên loại dàn cơ này vào thập niên 80 thì Sony đã lắp ráp bằng cánh tay robot. Chúng ta có thể tham khảo clip này. Dàn cơ HI8 này tuy nhỏ gọn nhưng mà chúng ta có thể thấy rằng nó tích hợp rất nhiều công nghệ trong đây. Kể cả những mép từ trên trống từ này thì khi lắp ráp đều được canh chỉnh bằng cánh tay robot. Đây chính là tấm mạch phía dưới của máy, tấm mạch xử lý tín hiệu chính. Ở trên đây có sử dụng rất nhiều những chip nhận dán tích hợp. Các chip ở đây sử dụng là chip của Hitachi và chip của Sony. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy VT-BS58. Mix function. You can store two titles or illustrations in memory for superimposition while shooting. The titles can be superimposed separately. Hình ảnh của HI8 cũng khá là đẹp ha. Hình ảnh rất sắc nét, màu sắc cũng rất tươi. Bây giờ tôi thử chức năng tua có hình. Tua có hình rất tốt ha. Đây chính là tua ngược lại nè. The date-time superimposer allows you to insert shooting date or time on your videos to keep an accurate record of when the video was shot. Vậy là máy VT-BS58 này hoạt động bình thường. Tiếp đến tôi sẽ giới thiệu với các bạn về đầu Hitachi VT-F55. Đây chính là máy VHS. Máy này không có chức năng BS cho nên là sẽ không có jack cắm anten BS, mà chỉ có jack cắm AV và jack cắm UHF, VHF thông thường mà thôi. Máy này có kích thước rất nhỏ gọn. Phần chiều rộng của máy này chỉ có kích thước bằng với lại kích thước của băng VHS mà thôi. Đây chính là phần dàn cơ và đây chính là phần mạch xử lý video. Mạch này chính là mạch xử lý Y và C. Những máy Hitachi được sản xuất trong thời gian này thì thường rất kém chất lượng. Trên đây tôi đã thay rất nhiều những tụ Hitachi rất là kém. Những máy Hitachi thường sử dụng những IC hybrid như vậy. Ở đây chính là bộ nguồn, cũng giống như bộ nguồn của máy BS58 ha. Ở đây sử dụng nguồn xung cũng rất kém. Khi mua về tôi đã làm lại bộ nguồn này. Đây chính là dàn cơ của máy. Máy này sử dụng dàn cơ AF. Trong tất cả các máy Hitachi thì loại dàn cơ AF này có lẽ là loại bền nhất, chạy ổn định nhất. Đặc điểm của loại này là đẩy kéo băng ra vào thông qua lực đẩy của cấp stăng. Máy này sử dụng dây Cora có răng cho nên là sẽ không bị trượt, tua băng rất khỏe. Trống từ của máy còn rất mới. Máy này sử dụng 6 từ, bao gồm là 4 từ video, EBSB và một cặp từ Hi-Fi. Dàn cơ này còn có chức năng lau từ tự động. Tất cả những chi tiết nhựa trong dàn cơ này đều còn rất mới. Phía dưới của máy đó chính là tấm mạch dùng để xử lý điều khiển hệ thống, xử lý servo và Hi-Fi. Phần Hi-Fi sử dụng chip XRA7703K. Đây chính là IC chuyên dùng để xử lý âm thanh Hi-Fi ở những đầu chuyên dụng.
Hình ảnh của máy này cũng khá là tốt. Tuy là hình ảnh nó không đẹp như bằng Victor hoặc là Bana, nhưng mà chúng ta thấy là như vậy là cũng rất là ổn rồi, cũng khá là sắc nét. Giờ tôi thử tua có hình. Tua có hình thì ảnh cũng khá tốt ha. Đây là tua hay chiều ngược lại. Vậy là máy VTF55 này chạy cũng rất ok. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu với các bạn về đầu NVCX1. Đây là một model khá là hiếm. Đầu này là đầu SVFS chất lượng cao. Đối với những tín đồ của Bana thì model này là một model khá thú vị. Bởi vì tuy nó có kích thước rất nhỏ gọn nhưng mà đầy đủ tính năng, chất lượng cũng rất tốt. Máy này sử dụng đầu từ Amorphous. Đây chính là cửa nạp băng. Và phía hàng dưới này đó chính là các phím dùng để điều khiển vận hành băng. Đây chính là đồng hồ hiển thị thời gian, counter và timer. Rất tiếc model này không có chức năng hiển thị âm thanh VU trên đây. Trong đây là một vài công tắc dùng để thiết lập các hoạt động của máy, cũng như là sẽ có ngõ vào AV in và ngõ vào S video. Do là máy SVS cho nên là phía sau sẽ có cái jack cắm S video. Chúng ta ưu tiên dùng những jack này thì chất lượng hình ảnh sẽ tốt hơn. Cũng giống như hai máy kia thì máy này sử dụng nguồn xung. Nguồn xung này có ưu điểm là nhỏ gọn, dễ tích hợp vào không gian hẹp. Tuy nhiên thì loại này chạy rất kém, không tốt bằng nguồn biến áp. Không giống như hai model kia, máy này chúng ta thấy là phía trên này không có tấm mạch xử lý tín hiệu mà thay vào đó tấm mạch xử lý tín hiệu này sẽ đặt ở mặt dưới. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Đây là loại dàn cơ loại G cải tiến. Tuy nhiên cái phần hộc băng này nó có một chút khác biệt. Khi mở cửa băng ra chúng ta thấy là ở dưới đây sẽ có hai cái roller bằng cao su để đẩy băng ra vào. Cơ chế này khác với lại những cơ chế loại G của Panasonic. Dàn cơ của máy này còn có thêm một động cơ DC điều khiển roller dùng để đẩy cái băng ra vào. Ở đây sẽ có thêm hai sensor để phát hiện băng. Thì tôi cũng không hiểu vì lý do gì mà họ lại thiết kế cơ chế kiểu này mà không phải dùng cơ chế thông thường như loại G. Bên hông của máy sẽ có bánh răng sắt giống như loại G thông thường. Sau khi băng đẩy vào bên trong rồi thì bánh răng này sẽ có tác dụng là nén băng chặt xuống phía dưới dàn cơ. Và đây chính là bánh răng bằng sắt dùng để nén băng chặt xuống dàn cơ. Loại này giống với lại bánh răng của dàn cơ loại G hiện hành. Dàn cơ loại G cải tiến này còn có thêm một motor DC ở đây, gọi là motor reverse. Motor này có rất nhiều chức năng. Nó có thể là cuốn băng ở chiều chạy ngược lại, rồi nó có thể kích dàn cơ ở trạng thái tua băng, vân vân. Đây chỉ là phần trống từ của máy. Thì tôi đếm trên đây có tổng cộng đến 10 mép từ. Do máy này có sử dụng đầu từ 19 micromet cho nên là sẽ có rất nhiều từ ha. Ngoài những từ thông thường ra sẽ có từ chỉ xảo. Bên hông trống từ sẽ có con lăn DB bằng đồng dùng để ổn định tốc độ chạy băng và ổn định lực căng băng. Ở đây sẽ có con lăn dùng để lau từ tự động. Đây chính là phía dưới của máy, sẽ có 3 tấm mạch và ghép lại với nhau. Máy này khi mua về thì gặp rất nhiều lỗi. Nguyên nhân là do mạch tích hợp nhiều cho nên là sử dụng thời gian thì là linh kiện kém này sẽ đồng loạt lão hóa. Thì khi mua máy đi về tôi đã sửa rất nhiều. Đây chính là mạch hình, mạch video. Đây chính là mạch hi-fi. Đây chính là mạch dùng để điều khiển toàn bộ hệ thống máy và điều khiển sạc vô.
Đối với những máy nhỏ gọn như vậy thì tấm mạch này thường thiết kế là dạng rất là khó tháo ra. Chúng ta rất khó thay linh kiện hoặc là đo đạt tín hiệu. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy NVCX1. Ở đây tôi sẽ sử dụng băng SVS. Hình ảnh SVS cũng rất là đẹp. Thật ra khi mới mua máy này về thì là không lên hình không lên tiếng. Tôi cũng đã sửa những lỗi vặt này rất là nhiều. Banana thường rất là hay hỏng vặt. Ở đây là tôi quay bằng monitor này cho nên là tiếng sẽ không hay, nhưng mà nếu khi cắm vào âm ly và loa thích hợp thì tiếng hi-fi cũng rất tốt. Nhược điểm của máy này là không có đèn VU để chỉ thị audio, cho nên là cũng khá nhàm chán ha. Vậy năm nay tôi đã giới thiệu các bạn về 3 model hub size. Đó chính là một bộ của Hitachi VT-BS58, VT-F55 và Panasonic là NVCX1. Đây chính là 3 model hub size cũng khá là hiếm mà tôi vừa sưu tầm được. Đặc điểm của những đầu này là có kích thước nhỏ, đầy đủ tính năng, dễ sử dụng. Tuy nhiên thì do mạch này phức tạp mà tích hợp nhiều cho nên là cũng rất khó sửa chữa. Lần sau tôi sẽ giới thiệu các bạn thêm nhiều model khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.